một tràng pháo tay để chào mừng ngài được không ạ? Vâng, xin mời ngài các Jeffrey Scott. Xin chào các bạn. Thank you very much. That's all the Vietnamese that I just learned today. Thank you very much. Vâng, chúng ta hôm nay ngồi trong hội thảo thì là toàn bộ là người Việt Nam, nhưng mà cũng rất là cảm ơn mọi người đã đến với chương trình ngày hôm nay. It is my extreme pleasure to be here. It's been over a year since I was here last. Đây là một cái niềm hân hạnh của tôi khi mà có mặt được chương trình ngày hôm nay. So, just to tell you a little bit about myself, I am a naturopathic doctor holding a medical license in the United States. Thì tôi xin được phép tự giới thiệu về bản thân mình. Thì tôi là một nhà trị liệu theo phương pháp thiên nhiên ở trường ở Mỹ. And as a naturopath, we do not use pharmaceutical drugs and we do not do surgery in treating patients. Thì đối với lại phương pháp trị liệu thiên nhiên thì chúng tôi sẽ không sử dụng những dược liệu mà là thuốc, hay là cũng không có những cuộc phẫu thuật. We specialize in using diets and lifestyle and natural herbal treatments or health foods to promote health and prevent disease. Chúng tôi chủ yếu sử dụng những loại thực phẩm hoặc là chế độ dinh dưỡng là lành mạnh để mà có thể đảm bảo cái sức khỏe của bản thân mình. So I will be sharing some of my experience and expertise with you today. Thì hôm nay tôi rất là vui khi mà có thể chia sẻ cho mọi người về những kinh nghiệm cũng như là chuyên môn của tôi trong buổi hội thảo ngày hôm nay. Thank you very much. So I'm here today to talk to you about a product called Mirtogenol. Thì tôi có mặt hôm nay thì là để giới thiệu cho mọi người về sản phẩm Mirtogenol. And this product was specifically developed to help improve the health of the eyes and reduce the risk of eye disease. Thì sản phẩm này thì được thiết kế đặc biệt là để bổ sung những chất dinh dưỡng cho mắt cũng như là giảm đi những căn bệnh về mắt. So on the screen here are the 4 major diseases that cause blindness. Trên slide trên đây là 4 căn bệnh chính yếu. And they disappear. Màn hình đã biến mất rồi. Xin mọi người. Technical difficulties. Please stand by. There we go. Okay. Thì ở trên đây trên màn hình là 4 căn bệnh chính yếu về mắt trên thế giới. So the number 1 cause of blindness in the world is here, cataracts. Và nguyên nhân chính yếu mà dẫn đến căn bệnh mù lòa trên thế giới đó chính là đục thủy tinh thể. And this is particularly common here in this part of the world because of the high amounts of intense sun that you get all year round. Và căn bệnh đục thủy tinh thể này gây ra là do cái sự mà ánh nắng mặt trời chiếu trực tiếp. But the number 2 cause of blindness here in Southeast Asia is glaucoma. Và căn bệnh nguyên nhân thứ hai mà gây ra bệnh mù lòa ở trên Đông Nam Á đó chính là căn bệnh cườm nước. And this is actually the number 2 cause of blindness in the whole world, glaucoma. Và đây cũng đồng thời là nguyên nhân chính yếu gây ra căn bệnh mù lòa trên thế giới luôn ạ. A study from the WHO from 2002 showed that there were 16.6 million people who were blind from these diseases here in Southeast Asia. Thì theo như Tổ chức Y tế Thế giới đã công bố vào năm 2002, đó là có 16,6 triệu người đã bị mắc bệnh mù lòa ở trên Đông Nam Á. But this number is a little bit old, so looking at a study from 2010, they showed that 60% of all the blind people in the world were actually living here in Southeast Asia. Và cái số liệu vừa nãy thì nó có hơi cũ, nhưng mà số liệu mới nhất hiện tại là 2010 thì nó cho thấy là có tới 58% những người bị mù là ở khu vực Đông Nam Á. So people suffering eye diseases here in Southeast Asia, the number would be 180 million. Và số người mà bị mắc căn bệnh mù lòa là 180 triệu người. And the number of blind people from these eye diseases would be 22.6 million. Và số người mà It's the number of blind people from eye disease. Dạ, và những cái người mà họ đã bị căn bệnh mù lòa từ những căn bệnh về mắt là 22,6 triệu người.
So, in a period of 8 years, there was a significant increase of 26.5% in the number of people who gone blind from these conditions. Và chỉ trong vòng khoảng 8 năm thì đã có một con số tăng lên đáng kể trong việc những người bị mù từ 26,5%. But it doesn't have to be this way. There are things that you can do with your diet and your lifestyle, like taking health food supplements, that can improve the health of your eyes and reduce the risk of disease. Tuy nhiên thì chúng ta vẫn có thể ngăn chặn lại những căn bệnh này bằng cách là chúng ta có một chế độ sống lành mạnh và chúng ta cung cấp những thực phẩm bổ sung dinh dưỡng để đảm bảo là tăng cường và cải thiện căn bệnh về mắt cũng như là bổ sung cho dinh dưỡng cho mắt. Okay. And that's where Mirtogenol comes in. Now, Mirtogenol is a natural extract of 2 herbal products from Europe. Đó chính là lý do tại sao Mirtogenol lại ra đời. Mirtogenol là sản phẩm mà được kết hợp từ 2 chiết xuất Mirtogenol và Mirtoselect từ châu Âu. Okay, and these 2 products, Pycnogenol, comes from the bark of a specific type of pine tree in France. Và Pycnogenol là một chiết xuất từ vỏ cây thông ở Pháp. And then bilberry extract is a specialized extract that is used for promoting eye health. Và Mirtoselect là quả cây nhâm lên là được ở châu Âu và nó cũng là đảm bảo cho sức khỏe mắt của chúng ta. Okay. And what's unique about these 2 extracts is that they both, even today, are used as pharmaceuticals in some countries. Và 2 sản phẩm này đang được sử dụng rất là rộng rãi trên thế giới trong ngành dược liệu. In most countries in the world, like here in Vietnam, they are used as health food ingredients. Và tất cả những quốc gia trên thế giới và bao gồm cả Việt Nam thì đều sử dụng sản phẩm này như là một thực phẩm bổ sung dinh dưỡng. And this is actually a very unique thing in that you have the same ingredient that is powerful enough to be used as a drug, but also safe enough to be used as a health food. Và 2 sản phẩm này có một điều rất là độc đáo và nó có thể sử dụng như là thuốc và thậm chí và bên cạnh đó là sử dụng như là một thực phẩm bổ sung rất là dinh dưỡng. Okay. And in the case of Mirtogenol, we have combined these 2 very powerful ingredients together to make a very powerful formulation to protect your eyes. Và chúng tôi đã kết hợp 2 sản phẩm hai thành phần Pycnogenol và Mirtoselect lại với nhau để mà đem đến cho chúng ta có một sức khỏe tốt hơn về trong mắt. And it's a patented formulation. Và sản phẩm này thì cũng đã được cấp bằng sáng chế đầu tiên và duy nhất. So a little bit more about Pycnogenol. It comes from the bark of the pine tree. Và Pycnogenol thì xuất phát từ vỏ cây thông biển ở Pháp. And did anybody eat pine bark this morning? Và mẹ hỏi là mọi người có ai mà đã ăn vỏ cây thông này vào buổi sáng chưa? No, right? Oh, you did. Oh, very good. Well, you have beautiful teeth. Very nice. Mẹ nói là chị có một hàm răng rất là trắng sáng, rất là tuyệt vời. Of course not. Most people do not eat pine bark because bark is not typically thought of as a food. Và lý do mà tại sao chúng ta thường không sử dụng vỏ cây thông biển để mà ăn, bởi vì mọi người thường không dùng nó như là thực phẩm. But actually, human beings have been consuming pine bark as a tea or as food for about 2,000 years. Từ trước khoảng 2.000 năm trước thì là người ta đã sử dụng vỏ cây thông biển này giống như là một sản phẩm trong dược liệu. Now, the first use of pine bark as a medicine was recorded 2,000 years ago by the doctor known as Hippocrates. Và Pycnogenol thì đã được sử dụng như là thành phần trong dược liệu y học bởi một người bác sĩ có tên là Mirtoplus. Okay? And since that time, it has historically been used to help promote health in human beings. Và kể từ đó thì là người ta đã sử dụng dược liệu này để mà đảm bảo sức khỏe cho con người. Pycnogenol, since it is also used as a pharmaceutical, is very, very well researched. Thành phần này thì đã được nghiên cứu rất là kỹ ở trong những nghiên cứu khoa học. Okay, more than 150 clinical studies. Thì có hơn 150 nghiên cứu lâm sàng đã kiểm nghiệm về thành phần này.
more than 12,000 patients. Hơn 12 bằng sáng chế cho thành phần này. Okay? And from these studies, many different benefits have been shown. Và đã có những cái lợi ích về sức khỏe đối với lại thành phần này mà người ta đã nghiên cứu ra. Okay? So today still it is used as a medication to improve blood flow and to strengthen the blood vessels. Và ngày nay thì người ta vẫn dùng nó như là một sản phẩm y học để mà cải thiện mạch máu cũng như là sự lưu thông của máu. And this can help reduce the risk of heart attack and stroke. Và thành phần này có thể giúp giảm thiểu cái nguy cơ bệnh tim mạch cũng như là đột quỵ. But Mirtogenol also has anti-inflammatory reactions, so it can even relieve pain and stiffness in the joints. Và thành phần này nó cũng có chức năng là chống viêm nhiễm, cho nên là nó sẽ giúp chúng ta đỡ đau hơn trong vai của mình và những khớp gối. And then related to women's health, there is a lot of research here as well. Và thậm chí trong sức khỏe của phụ nữ thì cũng có rất nhiều nghiên cứu. It is very effective at relieving menstrual pain. Là trong cái giai đoạn mà chúng ta trong thời gian kinh nguyệt á. It has actually been patented for this use as an alternative medicine. Và nó đã có được cái bằng sáng chế trong cái lĩnh vực mà sức khỏe phụ nữ trong thời kỳ kinh nguyệt. And then also the more recent research shows that it helps to relieve many symptoms that you can see with menopause. Và nó đã cũng giảm thiểu được những triệu chứng của phụ nữ, ví dụ như là trong giai đoạn mãn kinh của chúng ta. So I'll show you a little bit of the research here. This is on menstrual pain. The women took Mirtogenol for 1 month and 73% had significant relief pain. Và những người phụ nữ mà họ sử dụng Mirtogenol trong một tháng thì họ đã giảm thiểu được trong 73% trong số những người đó là họ giảm thiểu được những sự đau đớn trong lúc mà bị kinh nguyệt. And this action has been shown in many studies. Và những triệu chứng này thì những cái tác dụng của nó thì cũng đã được chứng minh trong rất là nhiều nghiên cứu khoa học. And related to menopause, there have been 3 large clinical trials showing significant relief of many symptoms. Và có 3 nghiên cứu lâm sàng đã ảnh hưởng rất là lớn đối với thành phần này trong cái việc mà triệu chứng giảm thiểu trong triệu chứng mãn kinh. Okay. This is the most recent study from 2013, and it showed that compared to placebo, Mirtogenol was much more effective at relieving symptoms of menopause. Và đây là một nghiên cứu trong năm 2013 là cho thấy em xin lỗi các anh chị là mình có thể để trên điện thoại ở trên. And there are many symptoms that are associated with menopause, and Mirtogenol was shown to relieve a wide variety of these symptoms. Mirtogenol là đã được cho thấy là nó có tác dụng làm giảm đau rất là nhiều trong những cái giai đoạn mà bị mãn kinh của phụ nữ. And here is the most recent research related to Mirtogenol. Đây là một trong những cái nghiên cứu mà gần đây nhất về những tác dụng của Mirtogenol. Now, Mirtogenol is very good at improving the health of the blood vessels. Mirtogenol thì rất là tốt trong việc là cải thiện cái chức năng của lưu thông máu. So for years, it was thought that it would be good at reducing the risk of developing atherosclerosis. Và trong rất là nhiều năm nay thì nó vẫn được cho thấy là có tác dụng trong điều trị bệnh xơ vữa động mạch. Okay. Atherosclerosis is the real heart of heart disease. This is the true root of heart disease. Thì bệnh xơ vữa động mạch là cái nguyên nhân chủ yếu mà dẫn đến bệnh tim mạch của chúng ta. This eventually causes heart attack and stroke. Đó là nguyên nhân mà khiến cho chúng ta bị ra cái căn bệnh là đau tim và bị đột quỵ. So it's very important to stop the development of these plaques. Và rất là quan trọng trong việc chúng ta phải ngăn chặn lại cái việc mà phát triển của xơ vữa động mạch. And now we have a long-term study, 2.5 years, with more than 1,300 patients. Và chúng tôi đã có hơn hai năm rưỡi là đã nghiên cứu về những tác dụng của căn bệnh thành phần này đối với căn bệnh. And the goal of the study was to prevent the development of these plaques, keep them from getting any bigger. Và cái mục tiêu cuối cùng mà chúng tôi muốn nói đến ở đây đó là nó sẽ giúp cho ngăn ngừa cái việc mà cái mạch vành nó phát triển to ra. Okay.
So here are the results of the study. 2.5 years of taking Mirtogenol. Và đây là kết quả của việc mà sử dụng Mirtogenol trong một thời gian. Okay. So the first group is the controls. These people were trying to stop atherosclerosis just with their diet and their lifestyle changes. Thì cột đầu tiên mà mọi người thấy đó chính là việc mà những người họ muốn giảm cái căn bệnh xơ vữa động mạch vành bằng cách là họ có một chế độ ăn uống lành mạnh kết hợp với lại tập thể dục. But you can see that diet and lifestyle by itself may not be very effective. There were more than 20% of people who had significant increase in atherosclerosis. Nhưng mà theo như mọi người có thể thấy ở trên đây, đó là cái việc mà chế độ ăn uống lành mạnh của chúng ta thì không giúp gì nhiều trong việc mà giảm chứng xơ vữa động mạch vành. Bởi vì trên thực tế là nó vẫn còn 21,3% người là vẫn bị chứng bệnh này. But taking Mirtogenol even as little as 50 milligrams per day reduced this risk by more than 60%. Và với việc là họ sử dụng Mirtogenol chỉ 50mg thôi một ngày thì họ đã có thể giảm được là chỉ còn 8,4% người mắc bệnh xơ vữa động mạch. Taking the higher dose of 100 milligrams a day reduced this risk even further by up to 75%. Và nếu như mà sử dụng Mirtogenol 100mg một ngày thì có thể giảm lại hơn 75%. So here we finally had the data to prove it, that yes, indeed, Mirtogenol does inhibit the development of atherosclerosis. Và hiện tại ngay bây giờ chúng tôi vẫn có những cái nghiên cứu chứng minh và cho thấy được rằng Mirtogenol có tác dụng trong việc ngăn chặn cái sự phát triển của xơ vữa động mạch. And with this action, it can significantly decrease the risk of heart disease. Và từ đó thì là đây là cơ sở để mà chúng ta ngăn ngừa là những căn bệnh về đau tim. Okay. So that's Mirtogenol. Now we'll talk a bit about Mirtoselect. Và bây giờ chúng ta hãy nói thêm một chút. Okay. Now Mirtoselect comes from a berry, a typical food. Và Mirtoselect thì đến từ thành phần là quả nhâm lê. But it was found during World War II that consuming large amounts of bilberry significantly improved the vision. Và trong những giai đoạn của chiến tranh thế giới thứ hai thì những người phi công người Anh thì người ta sử dụng sản phẩm này để mà người ta đảm bảo cái sức khỏe cho đôi mắt. And after World War II, it was further developed by an Italian company called Indina, and the first pharmaceutical preparations of bilberry extract were made. Và sau đó thì đã có một công ty Ý tên là Indina thì đã nghiên cứu sâu hơn về thành phần về chiết xuất quả nhâm lê này và sử dụng trong bên dược liệu. So, Mirtoselect is a natural extract. One of the most well-known compounds is a polyphenol called anthocyanins. Và Mirtoselect là một trong những hợp chất mà nó được gọi là anthocyanin. Okay. Indina is still today an expert in bilberry extract. They hold more than 150 patents in bilberry extract. Và Indina ngay tới thời điểm hiện tại thì nó vẫn là một trong những công ty mà đi đầu trong cái việc nghiên cứu tác dụng của quả nhâm lê. Hiện nay thì nó đã có hơn 150 bằng sáng chế cho thành phần này. And you don't have to have serious eye disease to benefit from Mirtoselect. Và chúng ta không cần phải đến lúc mà bị bệnh nghiêm trọng thì chúng ta mới sử dụng Mirtoselect. Now this was a study conducted in Japan, and it showed that taking Mirtoselect significantly improved symptoms of eye fatigue. Và đã có một nghiên cứu cho thấy rằng khi mà sử dụng Mirtoselect thì chúng ta có thể cải thiện được rất là nhiều trong những các bệnh về mắt, ví dụ như là mệt mỏi nè, bị mờ mắt và bị bệnh ruồi bay. So Mirtoselect and Mirtogenol can significantly improve the everyday health of your eyes. Và Mirtoselect và Mirtogenol thì có thể được sử dụng để mà đảm bảo sức khỏe đôi mắt của chúng ta hàng ngày. But getting back to the number of people in the world who have gone blind from these diseases, the number is quite large, 280 billion people. Và chúng ta hãy quay lại việc mà ở trên thế giới hiện nay thì có rất là nhiều người bị mù, là 280 triệu người. But there is an even larger group of people who are out there in the pre-disease state, who are on their way to developing these eye conditions. Và số liệu cho thấy là hiện nay thì những cái người mà người ta chưa bị bệnh, nghĩa là giai đoạn tiền bị bệnh mù lòa thì rất là nhiều. But it doesn't have to be that way.
there are things that you and I can do to reduce the risk of developing eye disease. Và hiện tại thì chúng ta hoàn toàn có những cách để mà mình giảm thiểu đi cái nguy cơ bị bệnh về mắt. Of course, diet and lifestyle is the foundation to health, but simple changes like introducing high-quality health food products like superlutein Mirtoplus can make a big impact in reducing your risk of eye disease. Và bên cạnh những chế độ dinh dưỡng thường ngày thì việc mà chúng ta hấp thu vào một lượng superlutein Mirtoplus thì có thể giúp cho chúng ta rất là nhiều trong bảo vệ sức khỏe, cơ thể và đôi mắt. So here are these 4 conditions again. Và đây một lần nữa tôi xin nhắc lại 4 cái nguyên nhân chủ yếu gây ra bệnh mù. And the truth is, for these top 3, there was already a large amount of knowledge about how to prevent these diseases with diet and lifestyle. Và đối với 3 căn bệnh ở trên đây là bệnh võng mạc tiểu đường, thoái hóa điểm vàng và bị đục thủy tinh thể là 3 nguyên nhân chủ yếu gây mù loà, nhưng nó hoàn toàn có thể chữa được. But glaucoma was always a question. No one knew how to prevent glaucoma. Tuy nhiên thì bệnh cườm nước vẫn còn là một ẩn số, bởi vì người ta hoàn toàn chưa biết được làm thế nào để mà ngăn chặn lại căn bệnh này. And this is the number 2 cause of blindness in the world. Và nó là nguyên nhân thứ 2 gây ra những căn bệnh mù loà trên thế giới. So we specifically developed Mirtogenol to target glaucoma and reduce the risk of glaucoma. Và chúng tôi cũng đã tìm hiểu làm cái cách nào để mà có thể giảm thiểu được căn bệnh này bằng Mirtogenol. But you will see that Mirtogenol also works not just for glaucoma, but for all 4 of these eye conditions. Và chúng ta có thể thấy được là Mirtogenol thì không chỉ có ích đối với việc giảm thiểu căn bệnh cườm nước, mà nó còn có ích đối với 4 căn bệnh chung này. So first with cataract. Vâng, đầu tiên đó là căn bệnh đục thủy tinh thể. Now, cataract is a disease of the lens of the eye here. Đục thủy tinh thể là một căn bệnh nó ảnh hưởng đến thủy tinh thể trong mắt của chúng ta. And it's mainly due to high amounts of free radical stress caused by sun exposure that causes proteins in the eyes to form crystals. Và căn bệnh này đó là nguyên nhân là do những gốc tự do sinh ra từ trong ánh nắng mặt trời mà nó khiến mắt của chúng ta trở nên bị trong suốt như vậy. Okay, so with cataract, it's very important to boost the antioxidant protection in your eye. Và đối với căn bệnh này thì rất là quan trọng khi mà chúng ta đẩy mạnh những cái chất chống oxy hóa để mà giảm thiểu căn bệnh. As far as visual changes, one of the first things that people may notice is a loss of the blue color. Và đầu tiên, triệu chứng đầu tiên đó là chúng ta có thể thấy là chúng ta bị mất đi cái thị lực trong việc mà nhìn nhận ánh sáng, những cái màu sắc của nó. And eventually the crystals become larger and it leads to blindness. Và cái việc mà những cái thủy tinh thể của chúng ta trở nên bị trong suốt như vậy, nó sẽ càng ngày càng to. So there was a study done with Mirtogenol to try and see if it can reduce the risk of developing cataract. Và người ta cũng đã thực hiện những nghiên cứu để mà xem xét thử là Mirtogenol có tác dụng trong việc giảm đục thủy tinh thể hay không. Okay. So in this study they used mice because they were directly measuring antioxidant potential in the eye. In this study they used mice, not human beings, because they were directly measuring antioxidant potential. Và trong nghiên cứu này thì người ta đã sử dụng chuột để mà người ta nghiên cứu. Okay. And they also used mice with diabetes because human beings too, if you have a chronic disease, then your body generates a lot of free radicals and the risk for cataract is quite high. Dạ, thì khi mà người ta nghiên cứu cái này thì người ta đã nghiên cứu trên một con chuột mà bị bệnh tiểu đường. Bởi người ta phát hiện là cái việc mà bệnh tiểu đường nó sẽ khiến cho những gốc tự do sinh ra và là nguyên nhân chính yếu gây ra căn bệnh là đục thủy tinh thể. Okay. So in this study, first thing they did was they treated the diabetes with a special diet and decreased the blood sugar. Và người ta đã dùng con chuột mà có bị bệnh tiểu đường này và người ta đã tìm cách để mà cho nó một cái chế độ ăn uống khi đó có thể giảm thiểu được cái lượng đường trong máu. But antioxidant protection in the eye did not change. Tuy nhiên thì là kết quả cho thấy là không có gì thay đổi cả. So then they fed them Mirtogenol and they found a significant increase in antioxidant protection in the eye. Và họ đã cho nó sử dụng Mirtogenol và họ đã thấy là những cái chất chống oxy hóa này nó tăng lên rất là nhiều. Okay? And if you increase antioxidant protection,
you decrease the risk of cataract. Và nếu như mà chúng ta tăng lên những chất chống oxy hóa thì nó có thể giảm thiểu đi căn bệnh đục thủy tinh thể. And that's exactly what they saw. All the mice that were eating pycnogenol, there was not one mouse that developed cataract. Và họ cho thấy là những con chuột mà có sử dụng Mirtogenol thì không một con chuột nào mà bị đục thủy tinh thể cả. Okay. Next will be diabetic retinopathy. Và tiếp theo đây là bệnh võng mạc tiểu đường. Now, in this disease, this is really a disease of the blood vessels due to long-term diabetes. Và đây là nguyên nhân của căn bệnh này, đó là do một thời gian dài chúng ta đã bị bệnh tiểu đường. What happens is that high blood sugar over time will bind to the wall of the blood vessel and eventually close them down. Và trong một thời gian dài thì những cái lượng máu, những cái lượng đường ở trong máu nó tăng lên và nó bám vào cái vành mạch của cơ thể của chúng ta. Thì sau đó thì những cái thành phần này nó bị đóng lại và gây ra căn bệnh tiểu đường. And the eyes are very susceptible to this because they have very tiny blood vessels. Và mắt của chúng ta thì rất là dễ bị tổn hại đối với những thành phần này. Okay. What happens is the tissue in the eye does not get enough blood and it begins to die and ultimately this causes blindness. Và trong mắt của chúng ta thì nó không có đủ những cái mạch máu và nó có thể giảm dần theo thời gian. Visual changes are like this. You see the black spots. These are areas in the eye where the tissue has already died. Và mọi người có thể thấy ở bên phải đó là những cái điểm đen. Đó là nó cho thấy là những cái mô ở trong mắt của chúng ta, những mô máu trong mắt nó đã giảm dần theo thời gian. And then this blurriness you see here is due to leakage from the blood vessels and swelling in the eye. Và những cái điểm đen mà chúng ta thấy thì những điểm mờ mà chúng ta thấy nó là do mắt của chúng ta đã bị những cái thủy dịch nó chảy ra ngoài. So how Mirtogenol helps here is that it will bind to and strengthen the blood vessel walls. Và Mirtogenol này nó sẽ có tác dụng là nó bám vào những cái thành trong mạch máu chúng ta và tăng cường cải thiện lưu thông máu. Now this stops the leaking and decreases swelling in the eye. Và nó sẽ giảm thiểu cái sự mà rò rỉ máu ra ngoài. At the same time, it will help the blood vessels to function better, help them expand and improve the blood flow. Và theo thời gian thì nó sẽ giúp cho sự lưu thông máu của chúng ta trở nên tốt hơn, cũng như là đối với cái mạch máu của chúng ta. And through these actions, it can put a stop to diabetic retinopathy. Và người ta cũng đưa ra một nghiên cứu đối với lại bệnh võng mạc tiểu đường này. And here's one study that shows that. This is with diabetic retinopathy patients. Và đối với những người mà bị bệnh võng mạc tiểu đường ở giai đoạn còn sớm. So in the beginning of the disease, all you see is swelling in the tissue in the back of the eye. Và theo như hình mọi người thấy đó là cái sự mà sưng phồng ở đằng sau mắt của chúng ta. Now the healthy level of the retina tissue is 450 micrometers or less. Và như trên hình đó là nếu như mà mắt của chúng ta ở trong tình trạng tốt, nó sẽ là 450 micrometer trở xuống. Yes. Anything above that is considered disease. Và tất cả những cái lượng mà nó hơn 450 thì xem như là mắc bị bệnh. Okay. So they start here and then they are taking placebo or pycnogenol. In only 2 months, pycnogenol reduces the swelling in the eye back to a healthy level. Và theo như mọi người thấy thì là người ta cho hai người này, người ta sử dụng một cái gọi là giả dược và Mirtogenol, và chỉ trong 2 tháng khi mà sử dụng Mirtogenol thì cho thấy là nó giảm đi trở về cái chế độ mắc khỏe bình thường. And since this is below the 450 mark, it has essentially stopped the progression of diabetic retinopathy. Và với cái số lượng mà 425 như vậy thì nó đã ngăn chặn hoàn toàn luôn cái căn bệnh võng mạc tiểu đường rồi. Okay. And this effect was seen in this study in only 2 months. Và chỉ trong vòng 2 tháng thì là những cái mô này nó đã trở nên lành mạnh trở lại. But also, people taking pycnogenol had significant improvements in their vision. Và đồng thời người ta cũng thấy là Mirtogenol có tác dụng tốt trong cái việc mà bổ sung về thị lực. Okay. 75% of the people taking pycnogenol had significant improvements in their vision.
Và 75% những người bệnh mà người ta sử dụng Mirtogenol thì đã cải thiện được thị lực của mình. Okay. Next is AMD. Đây là AMD, là bệnh thoái hóa điểm vàng. Okay. AMD is the number one cause of blindness in the United States. Và thoái hóa điểm vàng là nguyên nhân chính gây ra mù lòa ở Mỹ. Okay. And basically in AMD, this is a disease of a very specific tissue called the macula in the back of the eye. Và thoái hóa điểm vàng đó là cái việc mà cái võng mạc ở đằng sau mắt của chúng ta ấy, nó bị It was difficult terminology. Now the macula is very small, but it's very important for vision because it contains the highest concentration of receptors for the light. Điểm vàng đó là ở đằng sau mắt của chúng ta, tuy nó nhỏ như vậy nhưng mà nó rất là quan trọng đối với thị lực. And because of its location in the center of the eye, symptoms occur here and visual changes will be seen like this. Và trong bất cứ những sự thay đổi nào đối với cái điểm vàng này thì nó cũng sẽ gây ảnh hưởng đến mắt rất nhiều. Mọi người có thể nhìn thấy trên hình thứ hai ạ. So there are two main types of AMD. They're called the dry type and the wet type. Và kiểu hình mà thể hiện ở trên bệnh thoái hóa điểm vàng có hai loại, một loại là ướt và một loại là khô. Okay, so the dry type is the most common. About 80% of patients start here. Và đối với bệnh thoái hóa điểm vàng khô thì có tới 80% là bị bệnh này. And this is due to damage on the outside, on top of the macula, mainly from light, sunlight exposure, and free radical stress. Nguyên nhân chính yếu nó gây ra là nó ảnh hưởng lên cái bề mặt bên ngoài của điểm vàng của mắt là do nguyên nhân gốc tự do từ ánh nắng mặt trời. And over time, as the disease progresses, it eventually can turn into what they call the wet type. Và sau theo thời gian thì là căn bệnh mà thoái hóa điểm vàng khô thì nó sẽ chuyển sang tình trạng là ướt. And this is a much more serious stage of the disease. Và đây là một cái giai đoạn nghiêm trọng hơn của bệnh thoái hóa điểm vàng. But there are actually 20% of patients who will start here at this point. Và chỉ có 20% người là bị bệnh bắt đầu thoái hóa điểm vàng ở giai đoạn khô ướt. And in this case, what the problem is in the blood vessels. The macula is not getting enough blood supply. Và trong giai đoạn này thì là cái điểm vàng của chúng ta nó không bơm lên đủ máu lên mắt. So the body tries to make new blood vessels to supply the macula. Và theo tự nhiên thì là cơ thể chúng ta sẽ cố gắng để mà tạo ra những cái mạch máu mới để bơm lên mắt. But unfortunately, these new blood vessels are very weak. Tuy nhiên thì là những cái mạch máu mới này nó rất là yếu ạ. And they leak, and so you see the swelling under the macular tissue. Và nó sẽ bị chảy ra ngoài. Và đó là lý do mọi người thấy tại sao nó lại bị sưng phồng lên như vậy. And this can cause separation like this, and very quickly can lead to blindness. Và mọi người có thể thấy là những cái mô này nó đã bị giãn ra rất là nhiều, bị sưng phồng và từ đó nó gây nên nguyên nhân của bệnh mù loà. So to reduce the risk of AMD, there's two things. One is increase the antioxidant protection in your eye to prevent the free radical damage. Và để mà chúng ta có thể ngăn ngừa được căn bệnh thoái hóa điểm vàng này thì có hai cách. Cách thứ nhất là chúng ta hãy tăng cường những cái lượng chất chống oxy hóa trong cơ thể chúng ta lên. And number two would be to strengthen the blood vessels and improve blood flow to maximize blood flow to the macula. Và cách thứ hai là chúng ta có thể cải thiện được cái sự lưu thông trong máu. And this is where the combination of lutein and Mirtogenol make a lot of sense. Và cái sự kết hợp giữa lutein và Mirtogenol đem lại rất là nhiều tác dụng. Because lutein is a very powerful fat-soluble antioxidant, and it accumulates in highest concentration here in the eye over the macula. Và lutein thì nó là một loại thành phần có thể tan được trong chất béo và nó sẽ có rất là nhiều ở trong khu vực điểm vàng ở đằng sau mắt của chúng ta. Okay. Mirtogenol is also a very powerful water-soluble antioxidant. Và Mirtogenol là một chất chống oxy hóa có thể hòa tan được trong nước. So that will further strengthen the antioxidant protection in the eye. Và những thành phần này nó có tác dụng rất tốt trong việc mà chống oxy hóa trong mắt. But in addition, Mirtogenol also strengthens the blood vessels to the eye and maximizes blood flow and helps reduce the risk of wet AMD. Và
Mirtogenol thì có tác dụng rất tốt trong thúc đẩy lưu thông máu đến với mắt và nó sẽ giảm thiểu được cái sự mà bệnh thoái hóa điểm vàng ở bệnh thoái hóa điểm vàng ở tình trạng ướt. Now here's a study looking at lutein by itself. Và đây là một hình ảnh cho thấy là người ta đã sử dụng riêng lutein thôi ạ. And you can see that increasing the dose of lutein significantly decreases the risk of AMD. Và khi mà người ta tăng cái lượng sử dụng lutein lên thì người ta cảm thấy là cái căn bệnh này nó đã giảm đi rất là nhiều. And this is mainly believed to be due to the strong antioxidant protection of lutein. Và người ta thấy là nó cũng đã giảm thiểu những cái chất mà oxy hóa trong cơ thể. So if you combine lutein with other powerful antioxidants like in Mirtogenol and in the super lutein Mirtoplus product, you would have even much stronger antioxidant protection and can further reduce this risk of disease. Và nếu như chúng ta kết hợp với lutein và Mirtogenol trong sản phẩm super lutein Mirtoplus thì chúng ta có thể giảm được rất là nhiều trong những cái căn bệnh thoái hóa điểm vàng này. And there's even studies to show that there is proven synergy between the ingredients in super lutein Mirtoplus. Chúng tôi có một nghiên cứu khác để cho thấy được cái hiệu quả tổng hợp khi sử dụng hai thành phần này. In this particular study, they looked at the combination of lutein with pycnogenol. Và mọi người hãy nhìn xem sự kết hợp giữa lutein và Mirtogenol. And first off, what they did was they measured the antioxidant potential of lutein by itself. Và khi mà chúng ta thấy được cái hiệu quả của lutein chỉ đơn giản một mình nó thôi. So, for example, lutein was found to have an antioxidant potential of about this much. Lutein thì nó có tác dụng chỉ đến cái khoảng mà bàn tay mà ngài Dr. Jeffrey Strong này chỉ á. Okay. The next, they measured pycnogenol by itself, and it was found to have antioxidant potential of about this much. Và Mirtogenol thì nó có tác dụng đến mức đó. Okay. So the next step is they combine the two together, and they measured the actual antioxidant strength. Và tiếp theo thì người ta cho hai lutein và Mirtogenol kết hợp lại với nhau và người ta dự đoán. So by simple calculation, lutein plus pycnogenol should have at least this much. Và nếu như mà tác dụng của hai cái này hợp lại với nhau thì nó sẽ đến mức đó. But the actual combination did not stop here. Tuy nhiên thì cái hiệu quả thực sự của nó thì không dừng lại ở đó. It showed a very strong synergistic effect of 60%. Người ta thấy được là cái hiệu quả tổng hợp của nó cao hơn 60% so với thực tế dự đoán. This is already a very powerful combination. Đây thực sự là một sự kết hợp rất là tuyệt vời. But it showed a natural synergy of greater than 60% just through the combination. Và bây giờ chúng ta hãy nhìn kết quả của sự kết hợp này. So there was a 1.6 times stronger synergy of antioxidant power with this combination. Và người ta thấy rằng nó gấp hơn 1,6 lần so với lại sự kết hợp thông thường. And the reason why this works is because both are very powerful antioxidants, but they work in different parts of the body. Và người ta tìm hiểu lý do tại sao mà nó lại hiệu quả đến như vậy thì người ta phát hiện rằng lutein thì là có thể tan được trong chất béo và Mirtogenol thì có thể tan được trong nước. Đó là lý do tại sao nó phát huy sức mạnh tổng hợp như vậy. Okay? So here is an example. This is your body. Và đây là một ví dụ, đây là cơ thể của chúng ta. Sorry, it's not a very sexy body, I know. Tôi rất xin lỗi bởi vì nó không phải là một cơ thể rất là hấp dẫn đúng không ạ? But it's easy to understand, okay? Tuy nhiên thì nó rất là đơn giản để mà hiểu. So in our body we have over 6 trillion cells. Trong cơ thể chúng ta thì có hơn 6.000 tỷ tế bào. And each cell has a fatty lipid bilayer. Và cơ thể chúng ta thì có những cái mô chất béo xếp thành từng tầng. And to protect this, you need fat-soluble antioxidants like lutein. Và để bảo vệ cơ thể thì chúng ta cần những cái loại mà chất chống oxy hóa có thể tan trong chất béo như là lutein. So if you have a free radical attack the cell, và khi có một gốc tự do mà tấn công cái mô này, if you have enough lutein in there, then it can neutralize the free radical and protect the cell. Thì vẫn có lutein ở màng ngoài đó để mà bảo vệ cơ thể khỏi những gốc tự do. But this is a great action, but as we age,
beyond the age of about 25, our body's natural antioxidant protection goes down. Và điều này rất là tuyệt vời bởi vì khi mà lớn tuổi, chúng ta cỡ khoảng 25 tuổi trở đi thì cái lượng mà oxy hóa, chất chống oxy hóa nó sẽ giảm dần theo thời gian. And what happens is you have a large development of free radicals in the body. Và chúng ta có thể bảo vệ cơ thể bằng cách chống lại những chất gốc tự do này. And this is where you need a strong water-soluble antioxidant like Mirtogenol to help protect it. Và chúng ta cũng rất cần Mirtogenol để bảo vệ cơ thể bởi những chất mà có thể hòa tan được trong nước. And together, these two support their antioxidant action. Và đây là một quá trình tương hội giữa lutein và Mirtogenol. So if lutein cannot stop this free radical, there's Mirtogenol there to neutralize it. Và nếu như không có lutein thì vẫn có Mirtogenol để mà trung hòa lại cái gốc tự do đó. And it's through this tag team action together that you can see this antioxidant synergy develop. Và đó là lý do tại sao khi mà kết hợp giữa lutein và Mirtogenol chúng ta có một cái hiệu quả tổng hợp. So just as an example, if we say we have lutein with antioxidant potential of 1. Và nếu như chúng ta chỉ sử dụng lutein thì cái tác dụng đó là 1. And we combine this with Mirtogenol and also say it has an antioxidant potential of 1. Và đối với chất chống oxy hóa Mirtogenol thì cũng có tác dụng là 1. Okay. This part gets difficult here. Và đây là cái phần mà khó đây ạ. Okay. You ready? Đúng không ạ? 1 plus 1 is? 1 cộng 1 là? Excellent. Very good. In normal circumstances, 1 plus 1 would be 2. Trong những trường hợp rất là bình thường thì 1 cộng 1 lúc nào cũng bằng 2 cả. But we know there is a proven at least 1.6 times synergy between these two. Tuy nhiên chúng ta đã biết rằng lutein kết hợp Mirtogenol có kết quả là 1,6 lần hiệu quả. So in this case, you're getting ahead of me. In this case, 1 plus 1 does not stop at 2. Và trong trường hợp này thì 1 cộng 1 không phải bằng 2. But it's more like 1 plus 1 equals 3.2. Trường hợp này sẽ là 3,2 ạ. And this of course is happening in the eye, but there's lutein in other tissues in your body, in your skin and other organs. And so you can see the synergistic protective effect happening throughout your body. Và khi mà chúng ta thấy được là cái hiệu quả nó gấp 3,2 lần thì nó sẽ có tác dụng đối với da của chúng ta và toàn bộ các cơ quan trong cơ thể. And we finally came to glaucoma. Đúng không ạ? Yeah. I don't want to talk for 3 hours. Tôi không muốn nói trong vòng 3 tiếng đồng hồ đâu ạ. I could if I wanted to. The longest presentation seminar I ever did was for 4 hours. Cái bài mà nghiên cứu, những cái bài mà hội thảo tôi thường nói lâu nhất là chỉ có 4 tiếng đồng hồ thôi. And it's not just because I like to talk, but it's because there's that much data to explain. Không phải là bởi vì tôi nói nhiều mà là bởi vì trong cái slide này có rất nhiều cái để mà giải thích. Okay. So what you see here, these are all health benefits in human clinical studies that have been shown with taking Mirtogenol. Và người ta đã nghiên cứu cho thấy là khi mà sử dụng Mirtogenol thì có rất là nhiều tác dụng đối với sức khỏe của phụ nữ. Of course, this middle section is mainly oriented towards women. These benefits are mainly most important to women. Ba cái tác dụng này thì đặc biệt là hữu ích đối với phụ nữ. Okay. But there are also many health benefits for men, like reducing the risk of heart disease, diabetes, improving energy, cognitive function, these types of things. Tôi xin được giải thích cho mọi người thêm về 3 lợi ích đối với phụ nữ, đó là ở về sức khỏe phụ nữ, sức khỏe sau giai đoạn mãn kinh, bệnh về những cái tác dụng trong da, sức khỏe và sắc đẹp. Tuy nhiên thì nó còn có tác dụng đối với nam giới trong việc là giảm được những cái căn bệnh về tim mạch, tiểu đường. And because Mirtogenol is one of the key ingredients in this formulation, I would not be surprised if you saw improvement in any of these areas as well. Và không có gì ngạc nhiên khi mà chúng ta thấy được là cái thành phần này nó có tác dụng toàn diện đối với cơ thể của mình. And the research is continuing to grow. And I will share with you one other example here today. Và những nghiên cứu này nó tiếp tục diễn ra và tôi xin cho mọi người thấy một nghiên cứu ở Nhật Bản ạ. And this was a study done on the product itself, super lutein Mirtoplus. You can see the name here in Japanese.
It was done in Japan and announced at the Anti-Aging Medicine Society there. Mọi người có thể thấy đây là một nghiên cứu khoa học của Nhật Bản. Đó là nghiên cứu đối với sản phẩm super lutein Mirtoplus, nó giúp cho chống lão hóa. Now they didn't look at eye health in this study, but they looked at the other health benefits. Người ta không chỉ nghiên cứu về sự bảo vệ đối với mắt mà còn những thành phần tác dụng khác nữa. And there were 27 adults that had what they call lifestyle diseases like high blood pressure and diabetes. Thì có 27 người lớn ở trong nghiên cứu này và họ bị mắc những cái căn bệnh đối với chế độ sống của mình. Trong đó thì bao gồm cả việc bị tăng áp suất cơ thể. They took the product for only 8 weeks, so a relatively short period of time, and standard dosing 2 capsules a day, twice a day. Họ đã sử dụng sản phẩm trong 8 tuần và chỉ 2 viên một ngày. And this is what they looked at. Now, first off was antioxidant status in the body. Và họ tìm hiểu về cái trạng thái cơ thể trong 8 tuần. So you can see at the start of the study it was quite low, but 8 weeks of continuous intake very significantly boosted the antioxidant protection. Và trong giai đoạn đầu thì mọi người có thể thấy là chất chống oxy hóa trong cơ thể của chúng ta rất là ít, nhưng mà sau đó thì nó tăng dần lên. And this really shows that this powerful combination of antioxidant ingredients can significantly increase the antioxidant protection in your body. Và nếu như mọi người sử dụng một thời gian, mọi người sẽ thấy được là những cái chất chống oxy hóa này nó càng ngày tăng cao trong cơ thể mình. But it didn't stop here. They also saw significant improvement in liver function. Tuy nhiên thì nó không dừng lại ở đó, nó còn có tác dụng rất là tốt đối với gan của chúng ta. So this is gamma GTP. It's an enzyme normally found in your liver. GTP là một thành phần có trong gan của chúng ta. So if you drink too much or if you get an infection in your liver, this number will increase. Và nếu như mà cái gan của chúng ta mà bị tổn hại hoặc là uống quá nhiều thì cái liều lượng này nó sẽ tăng cao lên. Okay? Now, the healthy level ranges by country, but it's around 50. Thì cái mức độ mà sức khỏe này nó sẽ thay đổi theo từng quốc gia, tuy nhiên là nó khoảng cỡ mức hơn 40 một chút ạ. Okay? So, you can see here it was quite high at the beginning, but again, 8 weeks of consumption brought it down much closer to a healthy level. Lúc đầu thì mọi người có thể thấy nó rất là cao, tuy nhiên thì sau một thời gian thì nó giảm dần. So what this indicates is a significant improvement in the function of the liver with taking the product. Và mọi người có thể thấy được là cái sản phẩm này á, nó sẽ giúp cho gan của chúng ta cải thiện tốt hơn. And they also saw similar results in kidney function. Và một nghiên cứu khác thì cũng cho thấy nó có tác dụng đối với thận. Okay? So the healthy level, this is looking at urinary protein, okay? The amount of protein in the urine. Và chúng ta có thể thấy đây là cải thiện về chức năng tiết niệu. And the healthy level for this is normally 6 and below. Và cái mức độ mà khỏe thì là ở mức 6 trở xuống. So this is a bit high. But again, you can see the same trend. 8 weeks of use significantly reduced the amount of protein in the urine and significantly improved the function of the kidneys. Tuy nhiên thì mọi người cũng có thể thấy là một xu hướng lại một lần nữa lặp lại là lúc đầu rất là cao, nhưng sau đó thì nó giảm dần và từ đây nó có thể giúp cải thiện cho chức năng thận của mình. Okay. And also in lipid metabolism. Và một phần nữa đó là nó sẽ giúp cải thiện cho chức năng trao đổi về lipid. So in this case, they're looking at triglycerides, which are similar to cholesterol, these fatty substances in the blood. And if these are too high, this increases the risk for heart disease. Và bây giờ chúng ta sẽ xem xét về triglycerides. Đây là một cái thành phần mà nó tương tự như là cholesterol trong máu. Và nếu như mà cái cholesterol này nó tăng cao thì nó sẽ gây ra bệnh tim mạch. Okay. The healthy level for triglycerides is 150. Và cái mức độ khỏe mạnh của triglycerides là khoảng 150. Okay. So this is high at the start, but again, 8 weeks of use, and it drops back down to the healthy level. Và sau 8 tuần sử dụng thì một lần nữa nó cho thấy là nó lại trở về trạng thái khỏe mạnh. So you're seeing a significant improvement in the metabolism of lipids, and this will help to lower the risk of heart disease. Và từ đây thì nó sẽ giúp trao đổi cho tốt hơn đối với lipid và cái căn bệnh tim mạch cũng được cải thiện. And then lastly, they looked at blood flow. Và bây giờ chúng ta hãy tìm hiểu về sự lưu thông máu. And they used a special photography technique called
thermography to measure temperature. Đây là một gọi là nghiên cứu để xem những cái dấu vân tay của chúng ta. Okay, so the cold areas show up as blue and green here. Chúng ta có thể thấy nó sẽ có màu xanh và màu xanh lá và màu xanh dương ở đây. And this indicates poor blood flow. Đây là những cái sự lưu thông máu rất là yếu. And you can see here, 8 weeks of use, even in the tips of the fingers and the thumb, a big increase in red and orange color. This indicates significant improvement in the blood flow. Và chúng ta có thể thấy là sau khi sử dụng trong 8 tuần thì là sự lưu thông máu của chúng ta trở nên tốt hơn bằng cái việc là những cái lượng lưu thông máu màu đỏ đấy trên ngón tay. So this is what we see here. We're taking the product, significant improvement in blood flow. Và chúng ta có thể thấy được sự cải thiện của nó rất nhiều trong việc lưu thông máu. Improvement in lipid metabolism. Sự cải thiện trong trao đổi chất lipid. Improvement in kidney function. Sự cải thiện trong chức năng thận. Improvement in liver function. Sự cải thiện trong chức năng gan. And significant increase in antioxidant protection. Và đặc biệt là nó là tăng cường những cái chất chống oxy hóa trong cơ thể. And these are all in addition to the research I showed you about eye health. Và đây là một trong những tác dụng hoặc bên ngoài cái việc mà nó giúp cho mắt của chúng ta. Okay. Sound too good to be true? Có quá khó tin không ạ? Các anh chị có phải là rất là khó tin đúng không ạ? It's okay if it does, but I want you to be assured that all of this research is published and open for any of you to look up and find it yourself. Nếu mà mọi người cảm thấy khó tin thì đó cũng là chuyện đương nhiên. Tuy nhiên thì là những nghiên cứu này đã được công bố ở trên mạng rồi và mình có thể tìm hiểu mình nghiên cứu. So I did not write all these slides by myself. Và tôi không hề tự viết trên những slide này. Okay. This is actual published research base. Toàn bộ đây là những nghiên cứu khoa học đã được công bố. And why can it have such an effect in so many body systems? Và tại sao chúng tôi lại có được những cái kết quả trên rất là nhiều người ạ? This is really the power of these natural compounds working together. Đây là sự tác dụng của tất cả những cái thành phần mà tự nhiên. So the ingredients in super lutein Mirtoplus formulation, you have very powerful antioxidants. Và đối với lại sản phẩm super lutein Mirtoplus thì chúng ta có rất là nhiều tác dụng trong chống oxy hóa. You have compounds that naturally fight inflammation in the body, decrease inflammation. Cô súng sẽ giúp cho chúng ta giảm được cái chứng viêm nhiễm. And then also significantly improve the health and function of the blood vessels and improve blood flow. Và nó cũng có chức năng trong việc mà cải thiện lưu thông máu của chúng ta. And these three actions together can significantly support many different body systems. Và chỉ 3 tác dụng này thôi thì có thể cải thiện rất nhiều trong cơ thể của mình rồi. Because as we age, as we get older, antioxidant protection goes down. Bởi vì khi mà càng lớn lên thì những chất chống oxy hóa này nó lại sẽ càng giảm đi. Inflammation increases, so you have more aches and pains in your body. Và những cái căn bệnh viêm nhiễm nó ngày càng tăng khiến cho cơ thể chúng ta đau nhức nhiều hơn. And function of the blood vessels goes down and heart disease risk goes up. Và chức năng lưu thông máu thì càng giảm khiến cho căn bệnh tim thì càng tăng lên. And through the combination of these powerful natural substances, it can really help to support and promote the health of your body and reduce the risk for disease. Và với những thành phần tự nhiên này thì chúng ta có thể đảm bảo cái sức khỏe của chúng ta tốt hơn. Okay? And this is all not magic. Và tất cả những điều này thì không phải là cái điều gì đó quá thần kỳ. But this is the power of nature. Nhưng mà nó là một cái năng lực của tự nhiên ạ. Okay? So I'll finish here real quickly with this article that I found on WebMD in the United States. Pretty small. Và đây là một nghiên cứu trên mạng mà tôi đã thấy trên WebMD. Now, WebMD is a website of medical information that is operated by health professionals in the United States. Và trang web này thì nó được hoạt động bởi một người nghiên cứu ở Mỹ ạ. So this is very much a Western medicine, pharmaceuticals and surgery treatment oriented website. Và có rất là nhiều công bố về dược liệu cũng như là những phẫu thuật lâm sàng
ở trên trang web này. Okay? But the topic was good foods for eye health. Và chủ đề lần này đó là thực phẩm tốt cho sức khỏe của mắt. And here they recommend leafy green vegetables like spinach and kale for lutein. Và họ đã đề cập đến cam rau chân vịt cho sản phẩm super lutein. And antioxidant foods that contain the antioxidants like vitamin C, vitamin E, and the antioxidant mineral known as zinc. Và những cái chất chống oxy hóa ví dụ như là vitamin C, vitamin E và kẽm. And then also the fatty fishes that contain the omega-3 oils. Và tất cả những cái loại cá mà nó có chứa omega 3, ví dụ như là cá hồi. Okay? And then lastly, the carotenoids, these orange vegetables that have these very powerful antioxidant substances. Và đặc biệt trong đó có cả những sắc tố hữu cơ carotenoid giúp rất là tốt chống oxy hóa. But what was most interesting about this article was the last section. Và cái điều rất là thú vị đó chính là cái phần cuối cùng. Where here they say basically that experts agree that it can be very difficult to get the amount of these nutrients just from your diet alone. Và thực sự đó là một thực tế, chúng ta rất là khó để mà có được những cái thành phần này đi vào trong cơ thể nếu mà chúng ta có một chế độ ăn uống bình thường. And if you are at risk for developing eye conditions, then proper nutritional supplementation can significantly reduce the risk of developing eye disease. Và nếu như mà chúng ta đang trong một cái tình trạng rất là nguy hiểm khi mà chúng ta bị những căn bệnh về mắt thì cái việc mà bổ sung những cái thành phần dinh dưỡng vào rất là quan trọng. Okay, so I hope you can see that this is not just me telling you this. Tôi rất là hy vọng mọi người có thể hiểu rằng đây không phải là những điều mà tôi tự nói một mình tôi. Even the very Western medicine thinking, allopathic medicine world of the United States is agreeing that health food supplements can significantly improve the health of your eyes and reduce disease risk. Bởi vì thậm chí những cái cơ quan mà người ta nghiên cứu về dược phẩm ở Mỹ, ở châu Âu thì người ta cũng đã công nhận điều này rồi. Okay. And when you're thinking of any type of health food product, there's two things you should think of. Và bất cứ khi nào mọi người nghĩ đến những sản phẩm mà tốt cho sức khỏe thì hãy nhớ hai điều. Number one, is it research based? Đầu tiên là phải có cơ sở nghiên cứu khoa học. And number two, what is the safety record? Và thứ hai đó là những cái hồ sơ nào là đảm bảo an toàn. And you want to make sure it has a history of use in people. Và nó phải đảm bảo được là có những cái người mà người ta sử dụng nó thực sự tốt rồi. Okay, and you can rest assured that super lutein Mirtoplus satisfies both of these criteria. It is very strongly research based, and it is also a very safe product. Và chúng ta yên tâm là bởi vì super lutein và super lutein Mirtoplus đều đáp ứng được hai điều kiện này, là nó vừa an toàn mà nó vừa có nhiều cơ sở khoa học đã chứng minh rồi. Okay, and that's the end of my story. So, thank you very much. Và tôi rất là cảm ơn mọi người đã lắng nghe câu chuyện của tôi.